Xin chào mừng quay trở lại với Aja Nagarjuna. Và chúng ta đang bắt đầu hoặc dừng lại để thực hiện theo cách của chúng ta thông qua chương 21. Chúng ta đã đang nói về cái chai này và chúng ta đã đang nói về liệu sự xuất hiện có thể tồn tại và sự biến mất có thể tồn tại trong cùng một cái chai này không? Có thể có hai đặc tính đó trong cùng một cái chai vào cùng một thời điểm không? Hai đặc tính đó có thể ở trong cái chai này không? Các bạn gọi nó là gì? Tương hợp trong cùng một căn hộ mà được gọi là cái chai không? Cái gì? Sự xuất hiện và sự biến mất. Chúng có tương hợp trong cùng một căn hộ, trong cùng một cái chai không? Và chúng ta đã đang thảo luận về điều đó. Và bây giờ, ngài Nagarjuna, Aja Nagarjuna, nhân đây chúng ta hãy nói về từ Nagarjuna. Theo truyền thống sẽ không bao giờ nói Nagarjuna. Theo truyền thống sẽ luôn nói Aja Nagarjuna. Nó giống như các bạn sẽ không gọi tổng thống của Hoa Kỳ, các bạn biết đấy, này anh bạn hay gì đó, hoặc mẹ của các bạn sẽ không gọi bà là này này, thông thường các bạn sẽ không gọi bà bằng tên của bà, này Lizzie hay gì đó, các bạn biết đấy. Vì vậy chỉ là ngài là Aja duy nhất trong 500 năm, hãy trao cho ngài một số sự tín nhiệm đi nào. Vì vậy, Aja Nagarjuna, ngài sẽ ném một quả bom. Đó là điều rất bất thường đối với ngài. Ngài sẽ ném một quả bom vào toàn bộ cuộc thảo luận này. Và ở đây chương 21, khổ thơ 6. Ngài nói, các bạn muốn thảo luận xem liệu cái chai này đã xuất hiện và biến mất trong cùng một cái chai không? Các bạn muốn thảo luận xem liệu hai đặc tính đó có thể tham gia hoặc có thể trú ngụ trong cùng một cái chai vào cùng một thời điểm không? Đó là những gì các bạn muốn nói về hả? Chúng ta kiểu như vâng, chúng con muốn biết. Và Ngài nói, hãy để tôi nói cho các bạn một điều gì đó. Ngài đang luôn làm điều đó. Ngài giống như, hãy để tôi nói cho các bạn một điều gì đó. Ngài giống như một người New York nào đó. Hãy để tôi nói với các bạn một điều gì đó về cà phê của các bạn. Ngài nói, các bạn muốn tôi nói với các bạn liệu sự xuất hiện và biến mất có thể sống chung trong cùng một cái chai không? Hay các bạn muốn tôi nói với các bạn rằng chúng không thể? Tôi sẽ nói cho các bạn biết nó là gì. Không có hai thứ trong vũ trụ có thể ở cùng một nơi hoặc không ở cùng một nơi. Đó là câu trả lời của tôi. Chờ đã, chúng con chỉ muốn biết liệu cái chai này có thể xuất hiện và biến mất không? Liệu cả hai thứ đó có thể ở trong một cái chai không? Và sau đó Ngài đã nói, vào cùng thời điểm, đúng chứ? Và Ngài đã nói, hoặc liệu chúng có thể không ở trong cái chai vào cùng một thời điểm không? Và Ngài đã nói, nghe này, hãy để tôi nói với các bạn một điều gì đó. Không thể có hai thứ cùng nhau ở trong căn hộ của các bạn vào cùng một thời điểm. Và không có hai thứ không thể ở cùng nhau trong căn hộ của các bạn vào cùng một thời điểm. Vậy nên hãy im đi. Giống như Ngài, đó là điều của Ngài. Cả hai sự lựa chọn đều sai. Đừng đưa cho tôi cả hai sự lựa chọn. Những chiếc giày và quần tập của các bạn có ở trong cùng một căn phòng trong cùng một thời điểm không? Câu hỏi dở tệ. Hay ý của các bạn là chúng không ở trong cùng một căn phòng vào cùng một thời điểm? Đó là một câu hỏi dở tệ. Tại sao? Bởi vì nếu các bạn nghĩ rằng đôi giày là hai chiếc giày riêng biệt, nếu các bạn thấy chúng theo cách đó, điều đó đang đến từ các bạn, không phải từ những chiếc giày. Và nếu các bạn nhận thức được chúng như là một đôi giày, điều đó cũng đang đến từ các bạn. Cả hai đều là một đôi giày và hai chiếc giày riêng biệt, nhưng chúng cũng không phải là những chiếc giày và chúng cũng là... Ngài đã nói, câu hỏi dở tệ, tại sao? Khi các bạn hỏi tôi, có phải chúng ở cùng nhau trong một căn phòng không? Và khi các bạn hỏi tôi, có phải chúng không ở cùng nhau trong một căn phòng không? Các bạn đang nghĩ rằng cả hai trường hợp đến từ phía của nó, và đó là suy nghĩ sai lầm. Điều đó không đến từ phía của nó không đến theo cách đó. Cả hai sự lựa chọn đều sai, bởi vì cả hai đều đang giả định rằng những chiếc giày đến từ phía của chúng, đó là tất cả. Các bạn có thể thấy chúng là một đôi giày không? Có. Các bạn có thể nhìn thấy chúng như những chiếc giày riêng biệt không? Có. Liệu một trong hai khả năng có thể được đề xuất nhiều hơn từ phía của chiếc giày hay không? Không. Chúng
Chúng đã không nói cho các bạn biết làm thế nào để nghĩ về những chiếc giày. Các bạn đã quyết định nghĩ như thế nào về những chiếc giày và các bạn đã bị buộc phải làm như vậy bởi những hạt giống trong tâm trí của các bạn. Các bạn bị buộc phải nhìn thấy chúng như một đôi giày hoặc các bạn bị buộc phải nhìn thấy chúng như hai chiếc giày riêng biệt bởi vì chúng không phải là hai chiếc giày riêng biệt ngoài kia từ phía của chúng và chúng không phải là một đôi giày ngoài kia từ phía của chính chúng. Không cái nào cả và đó là những gì khổ thơ này nói. Mọi thứ đều đang tồn tại ở cùng một nơi vào cùng một thời điểm hoặc chúng không tồn tại ở cùng một nơi vào cùng một thời điểm cùng với nhau. Không có sự lựa chọn nào cả. Thậm chí, làm sao chúng có thể tồn tại theo cách đó? Bây giờ tôi có một đề xuất. Với thời lượng giờ học chúng ta còn lại, về cơ bản là 2 lớp, tôi có một cảm giác về điều gì đang diễn ra trong các lớp này. Tôi cảm thấy như chúng ta đã bắt đầu các lớp học đơn lẻ, chúng ta đã nhảy vào chủ đề đó và tôi cảm thấy tốt về điều đó. Tôi cảm thấy như chúng ta đã đào sâu xuống và chúng ta ngày càng đi sâu hơn và sâu hơn nữa và đó là tất cả những điểm cốt yếu của chuỗi Nagarjuna là để đi sâu hơn. Nhưng tôi nghĩ có một điểm yếu với điều đó rằng chúng ta không nhìn thấy toàn bộ mạch văn. Chúng ta đã có ý tưởng tuyệt vời số 1 ở đây, ý tưởng tuyệt vời số 2, ý tưởng tuyệt vời số 3. Chúng ta đã đi sâu, nhưng chúng ta đã không thực sự kết nối những ý tưởng với nhau. Mạch văn là gì? Quyển sách này có một mạch văn không? Và đó là những gì các bạn sẽ tìm ra, các bạn của tôi. Nhưng những gì tôi đã nghĩ sẽ hữu ích trước khi chúng ta kết thúc phần này, phần 4 của chuỗi Nagarjuna, và tôi tin rằng bây giờ sẽ có 6, thậm chí có thể là 7 phần. Nhưng tại sao chúng ta không xem xét mạch văn của toàn bộ mọi thứ? Và nó sẽ cần có nhiều hơn một lớp. Tôi đề nghị chúng ta bắt đầu ngay bây giờ. Và khi thảo luận về mạch văn, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào chương 21 này, chương 21. Vì vậy, dù sao thì chúng ta sẽ đến phần còn lại của chương này trong cuộc thảo luận về mạch văn. Và nếu chúng ta hoàn thành phần còn lại của chương này, chúng ta sẽ không bao giờ có cơ hội thực hiện cuộc thảo luận về mạch văn. Và sau đó, tôi cảm thấy rằng các bạn sẽ không học được nó tốt như các bạn nên học. Vì vậy, cá nhân tôi muốn bắt đầu nói về mạch văn. Khi chúng ta đến chương 21 trong cuộc thảo luận về mạch văn, chúng ta sẽ giảm tốc độ. Vì vậy, chúng ta bắt đầu nào. Tim, máy vi tính của bạn sẵn sàng chưa? Tìm lớp 15. Nó nằm trong ngoặc đơn, phải không? Bạn đã có nó chưa? Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. Tôi sẽ bắt đầu quay trở lại tất cả các lớp học mà chúng ta đã học cho đến nay. Tôi sẽ chỉ đi qua chúng và nhắc các bạn về những gì chúng ta đã nói về. Nhưng tôi cũng sẽ làm cái gì nhỉ? Cố gắng cho các bạn một cảm giác về cách nó đã phát triển như thế nào, chương này đã như thế nào, phần này của quyển sách đã đi như thế nào. Bởi vì chúng ta đã tách biệt các lớp học tuyệt vời về những ý tưởng, nhưng chúng ta đã không nhìn thấy chúng đi theo mạch văn như thế nào. Vì vậy chúng ta sẽ làm việc với điều đó nhé. Yeah, được rồi, đó là nhiệt tình. Chỉ đùa thôi. Được rồi, vậy nên chúng ta bắt đầu nào. Hình ảnh đầu tiên ở đây, chúng ta sẽ sử dụng hình ảnh này. Tại sao tôi lại đưa ra hình ảnh này? Ai đó nói cho tôi biết. Tựa đề của quyển sách này, đúng, tựa đề của quyển sách này, đó là một con thuyền. Con thuyền băng qua đại dương của tính không. Của tính không, đúng, một con thuyền băng qua đại dương của tính không, đúng, tốt, tốt lắm. Và sau đó, quyển sách, nó đang đề cập đến là gì? Thực ra là 3 quyển sách. Ngài Chune Lama đề cập đến Ngài Tsongkhapa, đúng. Ngài Tsongkhapa, người đã gọi quyển sách của mình, bản luận giải của Ngài được gọi là Ripagasa, biến logic. Loại logic nào? Logic về tính không. Vì vậy, mỗi khi các bạn thấy logic được sử dụng với các chủ đề này, nó có nghĩa là tính không. Nó có nghĩa là những sự chứng minh về tính không. Ngài Tsongkhapa đã viết một quyển sách được gọi là Đại dương của những sự chứng minh về tính không. Sau đó Ngài Chandrakirti đã viết một quyển sách được gọi là Nhập Trung Đạo. Và từ đã sử dụng cho việc nhập mà trong tiếng Sanskrit là Madhyamaka Avatara, cũng có nghĩa là băng qua một đại dương. Vì vậy tất cả các ngài đều đang chơi chữ với nhau. Vì vậy, Ngài Tsongkhapa đã viết một quyển sách về đại dương của logic để băng qua biển. Và logic ở đâu? Đó là một cách chơi chữ, logic. Logic của tính không hả?
Vâng, của ngài Tsongkhapa. Xin lỗi, các tác phẩm được sưu tập của ngài Nagarjuna được gọi là Drikpa 6 quyển sách về logic, và chúng không phải là những quyển sách về logic, chúng là những tranh luận trong việc chứng minh về tính không. Vì vậy tất cả chúng đều gắn kết với nhau. Chandrakirti, Tsongkhapa, Tsongkhapa, Chonelama và Chandrakirti. Tất cả chúng đều gắn kết với nhau chỉ bằng tiêu đề thú vị này. Và tôi dám khẳng định, nó đã là một chủ đề yêu thích của những tác giả này. Điều mà những học viên thông minh muốn biết nhiều thông tin hơn về tính không. Và tất cả chúng ta đều đã nghe mọi người nói, ôi các bạn trí thức quá, hoặc các bạn nói quá nhiều, hoặc các bạn dịch quá nhiều, hoặc các bạn có quá nhiều sách, và đó là quan điểm của những người đã viết những quyển sách mà các bạn cần phải nghiên cứu thêm. Và đó là các bạn phải học thêm. Quang Ninh, Tim, Quang Ninh, học viên người mà, sắc bén, sắc bén, sắc bén, sắc bén. Học viên, người mà sẽ đạt được sự giác ngộ nhanh hơn, bị thu hút bởi nhiều sự chứng minh hơn về tính không, giai đoạn. Học viên, người mà sẽ giúp hàng tỷ người sớm nhất, thì sẽ bị thu hút hơn rất nhiều về những giải thích về tính không. Điều đó chỉ là như vậy đấy. Vì vậy, hãy nhảy vào đại dương, lướt trên đại dương, các bạn biết đấy. Tôi già rồi, tôi đã 69 tuổi, tôi đã lắng nghe mọi người trong 50 năm nói. Tại sao chúng ta không nên học thêm? Chúng ta chỉ nên ngồi một chỗ và suy nghĩ. Tôi không biết nữa, nhưng nó hoàn toàn sai lầm. Và tôi không ngại nói ra điều đó. Đó là một ý tưởng ngu ngốc, rằng các bạn không nên học nhiều lời giảng hơn về tính không. Các bạn nên học, các bạn phải học, các bạn cần học. Và đó là những người mà sẽ giúp được nhiều người hơn. Không phải là những người làm một điều gì đó khác. Đó là quan điểm của dòng truyền thừa này. Đó là quan điểm của tôi và tôi đã thấy nó. Điều thứ hai, bức ảnh thứ hai. Chúng ta đã bắt đầu. Chúng ta đã nói về thứ tự của các chương và chúng ta đã bắt đầu điều đó. Có bao nhiêu chương trong quyển sách này? 27 chương và chúng thì ngắn. Một vài trong số chúng thì chỉ dài 2 khổ thơ, 3 khổ thơ. Nó thậm chí không đủ tiêu chuẩn như một chương thực sự. Nhưng nó đáng lẽ phải xuất hiện trong tâm trí của các bạn ở đâu đó xung quanh phần 2, cách đây 2 năm, giống như tại sao Ngài chỉ đang nhảy loanh quanh? Ngài đã bị bệnh rối loạn tăng động, thiếu tập trung. Ngài đã bị bệnh rối loạn tăng động, thiếu tập trung về tính không. Ngài đang nhảy loanh quanh các chủ đề khác nhau. Tôi sẽ đưa cho các bạn chủ đề đầu tiên. Sau đó các bạn tìm ra 26 chủ đề còn lại. Tại sao Ngài lại bắt đầu với những hạt giống? Tại sao chương đầu tiên được gọi là một sự nghiên cứu về những điều kiện mà có nghĩa là những hạt giống nghiệp? Đó là nơi mà tất cả bắt đầu. Vì vậy, tôi sẽ cho các bạn biết một điều về mạch văn. Thật hợp lý khi Ngài bắt đầu với những hạt giống nghiệp. Cái đó thì miễn phí. Và bây giờ các bạn phải tìm ra 26 sự kết nối còn lại. Nhưng nếu các bạn sẽ giúp đỡ một người khác, nơi tốt nhất để bắt đầu là với cây bút và bắt đầu nói về cách những hạt giống đã tạo ra cây bút. Và Ngài đang làm điều tương tự. Ngài Nagarjuna cũng đang làm điều tương tự. Được rồi, làm ơn hãy nhớ khổ thơ đầu tiên. Con xin đảnh lễ trước những người thầy cao quý nhất đến đấng toàn giác. Người dạy chúng con đạt được sự bình yên đó, nơi mà những sự ảo tưởng của chúng con về cách mọi thứ tồn tại được tịnh hóa hoàn toàn. Con xin đảnh lễ người đã dạy chúng con rằng mọi thứ xảy ra trong sự phụ thuộc, không có gì kết thúc, không có gì bắt đầu, không có gì dừng lại, không có gì từng tồn tại mãi mãi, không có gì đến, không có gì đi, không có hai thứ nào là khác nhau, cũng không có hai thứ nào là giống nhau. Vì vậy bây giờ các bạn sẽ có một đánh giá cao hơn về những dòng mở đầu này. Những dòng mở đầu này thì cực kỳ nổi tiếng và chúng gần như tóm tắt toàn bộ quyển sách. Xin lỗi, đúng vậy. Tôi sẽ chỉ nói về các yếu tố trong khổ thơ đó.
Có 8 ý tưởng khác nhau được tuyên bố ở đây. Và ngài John Lama nói, toàn bộ khổ thơ là về, tôi sẽ cho các bạn một sự lựa chọn, tính không hay duyên khởi. Không, bạn phải chọn. Duyên khởi. Đúng vậy, duyên khởi, rất thú vị. Những dòng mở đầu của quyển sách nổi tiếng nhất về tính không phải là về tính không. Chúng nói về duyên khởi. Nhưng trong những dòng mở đầu này, Ngài phủ nhận 8 điều về duyên khởi. Vâng, mọi thứ đều đến từ một nguyên nhân. Gốc rễ là gì? Thangpo là gì? Chúng ta đã có nó trong văn bản của Sugen. Nguyên tắc đầu tiên của duyên khởi là gì? Các bạn có thể dạy duyên khởi với một câu hoặc 12 liên kết, sự lựa chọn. Và bản kinh đầu tiên về duyên khởi được gọi là nguyên tắc đầu tiên và 12 liên kết. Nguyên tắc đầu tiên là nếu điều này xảy ra thì điều kia xảy ra. Nếu điều này bắt đầu thì điều kia bắt đầu. Đó được gọi là nguyên tắc đầu tiên. Vì vậy, Ngài sẽ nói 8 điều về nguyên tắc đầu tiên. Tại sao chúng ta lại bị ám ảnh? Bởi nếu điều này xảy ra thì điều kia xảy ra. Tại sao chúng ta lại bị ám ảnh bởi những hạt giống? Đó là bởi vì các bạn không thể dừng lại sự đau khổ trong cuộc đời của các bạn bằng cách đối phó với sự đau khổ trong cuộc đời của các bạn. Các bạn phải tìm những gì tạo ra nó. Các bạn không thể đối phó với những kết quả. Các bạn phải giải quyết ở mức độ của những nguyên nhân. Đừng tiếp tục quỳ xuống với đôi tay và đầu gối của các bạn và lau sạch nước trong nhà bếp mỗi buổi sáng. Vì Chúa, hãy xem dưới bồn rửa, tìm nơi nó bị rò rỉ và các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều rắc rối. Các bạn không thể ngăn chặn rắc rối trong cuộc sống của các bạn bằng cách cố gắng ngăn chặn rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Các bạn chỉ có thể ngăn chặn rắc rối trong cuộc sống của các bạn bằng cách ngăn chặn nơi mà nó đang đến từ. Và nếu các bạn không bao giờ hiểu được điều đó, thì các bạn sẽ dành cả cuộc đời của mình cố gắng trở nên hạnh phúc hơn. Và các bạn sẽ chỉ thất bại hết lần này đến lần khác. Đừng cố gắng thay đổi vợ hoặc chồng của các bạn. Hãy sửa những hạt giống của các bạn. Đó là chỗ rò rỉ dưới bồn rửa, cách nói chuyện của chồng các bạn, cách nói chuyện của vợ các bạn, là nước trên sàn nhà. Nhưng các bạn muốn thay đổi nó thì hãy thay đổi cái bồn rửa. Nhìn xuống phía dưới cái bồn rửa, nhìn ở đây, bởi vì những hạt giống này đang tạo ra những gì họ đang nói. Điều quan trọng về đạo Phật là các bạn hãy đi tìm những nguyên nhân và các bạn không cố gắng làm việc chống lại những kết quả mà đã xảy ra rồi. Đã quá muộn, chỉ là quá muộn rồi. Nói với chồng của các bạn, ô làm ơn đừng gọi em như vậy. Làm ơn đừng nói những điều đó với em, đã quá muộn rồi. Anh ấy đang nói chúng rồi. Hãy đi tìm nguyên nhân và tắt nguồn nước. Vì vậy, đó là lý do tại sao chúng ta đang nói về tính không của duyên khởi. Và chúng ta bắt đầu nào. Cái đầu tiên, một thứ gì đó có thể từng kết thúc theo nghĩa đột nhiên biến mất trong từng khoảnh khắc. Không phải là duyên khởi. Duyên khởi không phải là một thứ gì đó có thể đột nhiên xuất hiện và biến mất theo từng khoảnh khắc. Phải không? Phải, nhưng điều đó có phải không? Không, nó không phải. Thứ hai, duyên khởi không phải là một thứ gì đó mà có thể từng bắt đầu về điều kiện của việc bắt đầu là chính nó. Có nghĩa là gì? Từ phía của chính nó. Duyên khởi thứ ba không phải là một thứ gì đó mà có thể từng dừng lại, theo nghĩa rằng nó có thể tồn tại đến một thời điểm nhất định và tắt. Không, nó không thể từ phía của chính nó. Nhưng các bạn thì có thể tắt nó, tất cả cùng một điểm mấu chốt. Thứ tư, duyên khởi có phải là một thứ gì đó mà có thể tồn tại mãi mãi và không bao giờ bị phá hủy không? Không. Nhưng các bạn có thể dừng vòng luân hồi đúng không? Đúng. Đó không phải là những gì chúng ta đang nói. Các bạn phải dừng nó ở đây. Duyên khởi có phải là một thứ gì đó mà có thể từng đi từ đó đến đây không? Không. Nhưng nó đến đúng không? Đúng. Nó đang đến từ đâu? Tôi. Duyên khởi có phải là một thứ gì đó mà có thể từng đi từ đây đến đó đúng không? Không. Nhưng nó đi đúng không? Đúng. Tại sao? Nó đang đến từ tôi. Bây giờ đây là một điều chúng ta đã quan tâm. Có thể có hai thứ từng khác nhau không? Ví dụ, chúng có thể chiếm cùng một không gian và lại khác nhau không? Không. Có thể có hai thứ giống nhau và chiếm cùng một không gian không? Và các bạn nói không. Vì vậy toàn bộ quyển sách này bắt đầu với 8 chữ không.
Nó giống như nói chuyện với những đứa con của các bạn vậy. Joaquin nói chuyện hả? Không hả? Cậu bé đã học nói từ không khi nào? Bạn có nhớ không? Cậu bé đã nói không, 8 tháng. 8 tháng, có thể có một quyển sách phát triển trẻ em nào đó. Nói khoảng tháng nào thì con của các bạn lần đầu tiên bắt đầu nói với các bạn từ không. Cậu bé đã nói không trước hay có trước? Không trước. Cậu bé đã học không trước. Tôi đã đoán điều đó. Không, tôi chưa bao giờ trải qua điều đó với tư cách là cha mẹ. Và tôi muốn lưu ý ở đây, khi bắt đầu bài ôn tập rằng cách tiếp cận của Aja thì chủ yếu là tiêu cực hay tích cực? Đúng, Ngài đang dành toàn bộ quyển sách, đúng chứ? Chỉ giống như khổ thơ đầu tiên, Ngài nói với chúng ta, không phải như những gì các bạn nghĩ, không phải như những gì các bạn nghĩ, không phải như những gì các bạn nghĩ. Ngài muốn con nghĩ gì? Không, không phải như những gì các bạn nghĩ. Và tôi kiểu như, wow, các bạn biết đấy. Vì vậy toàn bộ quyển sách là, Ngài đáng lẽ nên gọi nó là không phải như những gì các bạn nghĩ. Bởi vì Ngài không nói cho chúng ta biết Ngài nghĩ gì. Tôi không nghĩ vậy trong toàn bộ quyển sách này, nhưng không sao. Và đây là điểm mấu chốt. Kem, đừng bao giờ quên điều này, đừng bao giờ quên điều này. Có những phần của thực tại bên ngoài thế giới, như những phần của cây bút, có phần đầu và cây bút. Nhưng tâm trí của các bạn đang đặt chúng lại với nhau. Chúng không tự nhiên thuộc về nhau. Tâm trí của các bạn đang đặt mọi thứ lại với nhau. Theo đó, đừng bao giờ quên, theo cách các bạn đối xử với những người khác. Nếu các bạn tử tế với những người khác, những thứ các bạn đặt lại với nhau sẽ rất tuyệt. Và nếu các bạn không tử tế với những người khác, những thứ các bạn đặt lại với nhau sẽ không được hay ho. Chúng ta đã nói gì? Câu hỏi $100, $300. Câu hỏi $300. Nếu ai đó dạy về tính không một cách chính xác, thì trong vòng cái gì? Đúng, trong vòng vài phút. Nói, đúng tốt, $300 cho team. Bạn tự theo dõi cho bản thân mình nhé. Tốt, tiền hả? Con có thể theo dõi. Đúng, nếu một người đang giải thích một cách chính xác về tính không, thì họ nên đang nói về việc đối xử tử tế với những người khác trong vòng vài phút. Bởi vì đó là tất cả những gì về tính không. Tại sao chúng ta lại đang nói về việc đối xử tử tế với những người khác? Chúng ta đang nói về nước sốt sô-cô-la. Ai đã làm nước sốt sô-cô-la để làm kem sân đề, đặt kem lại với nhau? Đó là đối xử tử tế với những người khác. Đó là những hạt giống trong tâm trí của các bạn. Nếu ai đó tiếp tục nói về tính không, bla bla bla, và họ không bắt đầu nói về những hạt giống, thì có gì đó sai. Và nếu họ không đưa nó đến lòng trắc ẩn và tình yêu thương dành cho những người khác, họ không hiểu về tính không là những gì tôi đang nói. Chúng ta đã xem xét thứ tự của các chương, chúng ta đã không cố gắng tìm ra nó. Chúng tôi đã nói đó là vấn đề của các bạn. Các nhóm của các bạn sẽ tìm ra điều đó. Chúc may mắn. Tôi chúc các bạn may mắn. Nếu tôi có thời gian, tôi sẽ thực sự làm điều đó cho vui. Tôi nghĩ nó thực sự sẽ rất thú vị khi viết một quyển sách về nó. Tôi nghĩ nó sẽ tạo nên một quyển sách nhỏ đẹp. Nhưng tôi biết mình không có thời gian. Có lẽ một trong số các bạn có thể thử. Nhưng chúng ta đã nói rằng chúng ta sẽ bao hàm 6 chương và chúng ta mới chỉ bao hàm 4, 3, 5 chương gì đó. 6 chương đó là gì? Tôi sẽ đưa cho các bạn những cái tên, nhưng tôi sẽ không cố gắng kết nối chúng. Đó là việc của các bạn. Chương 18 là gì? Nó được gọi là một sự nghiên cứu. Nếu các bạn không nhớ, chỉ cần nói một sự nghiên cứu về con người và mọi thứ. Mọi thứ ở đây có nghĩa là gì? Các phần của con người. Các phần của con người, đúng, chính xác, luôn luôn là như vậy. Trong bối cảnh này, nó luôn có nghĩa là các phần của con người. Cách khác để nói điều đó là gì? Aham và mama, tôi và của tôi. Vâng, tôi và của tôi. Điều đó thật thú vị. Vâng, tôi và của tôi. Đặc biệt là của tôi. Cái gì là của tôi? Tôi nên bảo vệ những gì? Tôi nên cố gắng tích lũy những gì? Cái của tôi. Vì vậy, dù sao đi nữa, thật tuyệt vời khi có một chương được gọi là chúng ta hãy xem xét, nghiên cứu, Parisa, tôi và của tôi. Và như tôi đã đề cập, đây là chương phổ biến nhất. Đây là chương được trích dẫn nhiều nhất của bất kỳ quyển sách nào về tính không. Khi ai đó viết một quyển sách về tính không, họ sẽ đang trích dẫn chương này nhiều hơn bất kỳ quyển sách nào khác. Có một chương phổ biến khác sau đó,
nhưng đây là một chương lớn. Chương 19, sự nghiên cứu về thời gian. Thời gian. Chương đó đã khá thú vị. Tại sao nó đến từ tôi và của tôi? Các bạn tìm ra nó, quá khứ, hiện tại, tương lai. Ai tạo ra quá khứ, hiện tại, tương lai? Điều đó đã phát triển từ một cuộc thảo luận giữa tôi và của tôi. Có lẽ tiến sĩ Yasso sẽ tìm ra điều đó. Sẽ rất vui nếu bạn viết một điều gì đó. Chương 20. Một sự nghiên cứu về cách những nguyên nhân và những điều kiện hội tụ. Khoảnh khắc hoàn hảo đó. Khi các bạn có hạt giống, mặt đất, đất màu mỡ, phân bón, nước, ánh sáng mặt trời và một người làm vườn, tất cả mọi thứ đã sẵn sàng. Và trong khoảnh khắc tiếp theo, búp, cái cây xuất hiện. Bằng cách nào điều đó có thể xảy ra là không thể. Chỉ cần hình dung nó. Ồ, tôi đã mua những hạt giống ở cửa hàng. Veronica đã mua một số hạt giống ở cửa hàng. Chúng tôi chỉ có một số hạt giống cải thìa. Có trời mới biết tại sao. Những hạt giống cải thìa với đất và phân bón và nước. Và chúng tôi sẽ trồng chúng ngay khi mùa xuân đến. Và sau đó chúng tôi sẽ đặt nỗ lực của chúng tôi vào nó. Và chỉ cần cố gắng để có được cảm giác nơi mà mọi thứ đều ở đó, mọi thứ đã sẵn sàng, mọi thứ đều hoàn hảo ở đó. Và sau đó, trong 1/1000 giây tiếp theo, ở đây sẽ nảy mầm. Nhưng cái gì sẽ xảy ra ở giữa điều đó? Nó là gì về tất cả mọi thứ hội tụ? Điểm nào khi tất cả hội tụ? Và sau đó, tại một thời điểm, ngọn của cái mầm ở đâu? Thật kỳ lạ, không thể có một ngọn của cái mầm. Bởi vì điều đó sẽ phải có phần ngọn phía trên và phần phía dưới của cái ngọn và phần phía dưới của cái ngọn. Thậm chí cái ngọn nhú ra là không thể. Nó sẽ làm các bạn băn khoăn nếu các bạn đã học tốt quyển sách này. Chương 21 đã đang nói về xuất hiện và biến mất. Và đó là 4 chương chúng ta đã học. Chúng ta nói lại lần nữa. Chúng ta đã học điều đó, nghiên cứu tôi và của tôi. Sau đó chúng ta đã đi đến thời gian, rồi chúng ta đã đi đến tất cả những điều kiện hội tụ. Và sau đó chúng ta đã đi vào sự xuất hiện và biến mất. Đó là những gì chúng ta đã học. Chúng ta đã học 4 chương đó. 2 chương mà chúng ta đã dự định cố gắng học và chúng ta đã không học là gì? Chương 22 thì hấp dẫn. Nó dường như là một sự nghiên cứu về chư Phật. Và sẽ thật tuyệt để nghiên cứu về chư Phật, đặc biệt là trong ngữ cảnh về tính không này. Và rồi, chương 23 thì hấp dẫn. Nó được gọi là một sự nghiên cứu về những sai lầm. Có phải điều đó thật thú vị khi viết một chương được gọi là sự nghiên cứu về cách các bạn có thể phạm sai lầm như thế nào? Thật là buồn chán, nhưng đó là cả một chương không nói về những sai lầm các bạn có thể phạm phải, mà về quá trình phạm phải một sai lầm. Điều này thậm chí còn hấp dẫn hơn, vì vậy chúng ta sẽ đến đó. Tại sao Gisela đã không bao hàm nó trong lớp học này, phần này? Có lẽ thầy sẽ cho các bạn một cơ hội để trải nghiệm nó một cách cá nhân. Làm thế nào để phạm sai lầm? Nhân tiện, luôn luôn có một loại nghi ngờ nào đó về một người thầy mà họ đang lập kế hoạch cho một cái gì đó giống như vậy. Tôi thì không, nhưng luôn có khả năng này. Có 5 phần lớn cho cuộc thảo luận về tính không của tôi và của tôi. Và tôi sẽ đi qua 5 điều đó, bởi vì phần nào đó nó thú vị. Chúng ta đã đi qua chúng, nhưng chúng ta đã không... Các bạn đã không nhìn thấy mạch văn. Nếu các bạn định nói về tính không của tôi và của tôi, đầu tiên các bạn sẽ nói về bản chất thực sự của tôi và của tôi. Về cơ bản là một cuộc thảo luận về việc liệu tôi là hay không là cơ thể và tâm trí của tôi. Vì vậy, khi các bạn thảo luận về bản chất thực sự của tôi và của tôi, chủ đề là tôi là cơ thể và tâm trí của tôi hay tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi có tách biệt khỏi cơ thể và tâm trí của mình không? Có lẽ nào tâm trí của tôi quay cuồng, tôi có thể mắc bệnh Alzheimer và chết mà vẫn là tôi không? Tôi là cơ thể và tâm trí của tôi hay tôi không phải? Tôi có độc lập không? Tôi có thể bằng cách nào đó tiếp tục di chuyển mà không có một tâm trí và cơ thể không? Chúng ta đã nói về điều đó.
Điểm thứ tư của chúng ta, tôi không biết những gì. Tôi nghĩ đó là một hình ảnh tuyệt vời cho cơ thể và tâm trí. Tôi đã tìm thấy nó trên trang web 123 của mình. Họ có nhiều, điều tuyệt vời là những hình ảnh tốt, mà họ cũng đã đặt tên cho chúng đúng để các bạn có thể tìm thấy chúng. Dù sao, đó là cơ thể và tâm trí tan rã. Được rồi. Sau đó, câu hỏi là nếu Michael là cơ thể và tâm trí của Michael, thì Michael đang xuất hiện và biến mất trong nháy mắt, từng 1/1000 giây một. Và Michael không nhiều bằng Michael trong 1/1000 giây thứ hai, như Michael đã là Michael trong 1/1000 giây đầu tiên. Michael có thể ít Michael hơn và nhiều Michael hơn khi mỗi ngày trôi qua không? Bởi vì cơ thể và tâm trí của tôi là chúng ít cơ thể và tâm trí hơn hoặc nhiều cơ thể và tâm trí hơn khi mỗi ngày trôi qua. Nhưng liệu điều đó nếu chúng là của tôi, khi mỗi ngày trôi qua, tôi có phải là nhiều Michael hơn vào buổi sáng và ít Michael hơn vào buổi chiều không? Tôi nghĩ vậy. Nhưng đó là vấn đề nếu tôi là cơ thể và tâm trí của tôi. Nếu tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, thì các bạn không thể nói Michael đang già đi hoặc Michael sẽ đi đến kiếp sống tiếp theo của anh ấy hay Michael đã bước vào kiếp sống này. Các bạn không thể nói những điều như vậy. Bởi vì nếu tôi không thể kết nối với những thứ thể hiện thời gian, thì làm sao các bạn có thể nói rằng tôi đang già đi? Nếu Michael chỉ là một ý tưởng, thì làm thế nào các bạn có thể nói anh ấy đang bước qua cuộc đời của anh ấy? Hay anh ấy đang thu thập nhiều năm hơn? Làm sao các bạn có thể nói điều đó? Xin lỗi, nếu tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, nhưng nếu tôi là cơ thể và tâm trí của tôi, thì tôi đang lập tức xuất hiện và biến mất mỗi 1/1000 giây. Và đôi khi tôi ít Michael hơn, và tôi nhiều Michael hơn vào những thời điểm khác. Khi tôi tập thể dục, tôi nhiều Michael hơn. Khi tôi ăn sô-cô-la, tôi ít Michael hơn. Đại loại như vậy. Nó không hợp lý. Cả hai chọn lựa đều nghe có vẻ buồn cười. Đó đã là toàn bộ ý tưởng. Tôi đã có một đứa trẻ đi bộ. Tôi đang cố gắng tìm một ví dụ về một di chuyển qua kiếp sống, nhưng cùng một lúc lại bị đóng băng. Vì vậy, đứa bé nhấc bàn chân lên, nhưng nó vẫn chưa đặt xuống. Trông giống như Joaquin, hình ảnh đẹp nhất của Joaquin là khi cậu bé đang được ban phước lành bởi linh mục trong lễ rửa tội. Cậu bé rất dễ thương, cậu bé giống như... Và linh mục thì giống như... Đây là bức ảnh. Vì vậy, sẽ không có dấu hiệu rằng tôi đã ở một nơi nào đó hoặc tôi sẽ ở một nơi nào đó hoặc rằng tôi đang đi đâu đó bây giờ. Tôi sẽ giống như bị đóng băng. Nếu tôi không được kết nối với cơ thể và tâm trí của mình, các bạn không thể nói thời gian được áp dụng cho Michael. Các bạn không thể nói anh ấy già đi hoặc bất cứ điều gì. Ngoài ra, nếu tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, thì bức ảnh tiếp theo, tôi không thể thấy. Nếu tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, thì hai điều chính mà cơ thể và tâm trí của tôi làm, thì tôi không thể làm. Điều đầu tiên là điều chính. Họ nói trong vi diệu pháp, 90% giác quan vật lý của các bạn là thị giác. Các bạn dành 90% cuộc đời của mình chú ý đến các màu sắc và các hình dạng, và với âm thanh thì ít hơn và ít hơn với mùi hương, trừ khi các bạn đang thực hiện một chương trình nấu ăn. Chỉ đùa thôi. Vì vậy, nếu tôi đã không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, thì vì tôi không phải là cơ thể của tôi sẽ ít thể chất hơn và tôi sẽ không có nhiều khả năng nhìn để sống trong 90% thế giới thị giác. Và tôi không thể làm 90% những thứ về tinh thần, đó là cảm xúc, các cảm giác, các sự nhận thức. Vì vậy, tôi sẽ bị tước đoạt sự nhận thức và thị giác. Và đó là những gì bức ảnh được cho là nếu tôi không phải là cơ thể và tâm trí của tôi, thì gần như là một suy nghĩ sau đó. Ngài có một câu thơ mà chúng tôi thậm chí đã không đề cập đến. Nhân tiện, đó là tất cả tôi. Tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Chúng ta chỉ nói về tôi, cơ thể và tâm trí. Sau đó, Ngài chỉ có một câu thơ về của tôi, cái của tôi. Ngài nói, hãy nhìn này, nếu các bạn hiểu tôi, của tôi sẽ không có vấn đề gì. Bởi vì gia đình của các bạn, ngôi nhà của các bạn, những đứa con của các bạn, con chó của các bạn, cánh tay của các bạn, nó tất cả đều giống như cơ thể và tâm trí. Nó chỉ là về của tôi nhiều hơn. Nó là về tôi nhiều hơn thôi. Ngài không dành nhiều thời gian cho nó.
Nếu các bạn không phải là chính mình, thì làm thế quái nào mà các bạn có thể là nếu các bạn không phải là tôi, thì làm thế quái nào các bạn có thể là của tôi? Đó là một câu hỏi đơn giản. Nếu các bạn không phải là tôi, làm sao các bạn có thể là của tôi? Hãy tiếp tục nào. Ngài thì giống như vậy. Chúng ta hãy tiếp tục nào. Nhưng chúng tôi đã có một bức ảnh về cô bé này. Tôi không biết nữa. Bởi vì cô bé quá sở hữu chú thỏ của mình. Và cô bé đang nghĩ, cái này là của tôi, cái này là của tôi. Và tôi nghĩ rằng đôi khi cái của tôi làm chúng ta gặp nhiều rắc rối hơn của tôi. Bảo vệ tài sản của chúng ta và các mối quan hệ của chúng ta, chồng, vợ của chúng ta, vân vân. Nó cần nhiều năng lượng hơn là chăm sóc tôi. Tôi đã sử dụng hình ảnh này trong bài ôn tập bởi vì tôi đã muốn ôn lại một vài từ mà chúng ta đã có. Một là tôi, đó là attachment, attachment, chữ A dài. Nó không nên là một chữ A dài, nhưng nó là vậy. Đôi khi điều đó xảy ra trong điều kiện ban đầu, attachment, hoặc aham. Và sau đó, mama đã là của tôi. Mama đã là của tôi. Và sau đó chúng ta có những từ rất quan trọng này. Những từ mà đề cập đến phi thuyền vũ trụ và những du khách hành tinh xung quanh Sedona Crystal Vortex được gọi là Ahamkara. Các bạn có nhớ phần giải thích đó không? Thật là buồn cười. Bây giờ có lời giải thích ở một số trường phái yoga, những trường phái Hindu, rằng Ahamkara là những người du hành vũ trụ. Đó là cả một câu chuyện. Và tất cả đều hoàn toàn sai. Nó chỉ có nghĩa là các bạn có xem mọi thứ như tự tồn tại hay không? Các bạn có xem nó như tôi hay của tôi không? Có một câu chuyện dài về phi thuyền của họ và họ đang làm gì và những thứ tương tự. Vì vậy các bạn có thể quên điều đó. Về cơ bản, những trường phái đó, theo ý kiến của tôi, là chỉ làm băng hoại đạo Phật. Giống như đạo Phật bởi ai đó đã nhìn thấy quyển sách này một lần hay gì đó, sau đó họ bịa ra những câu chuyện kỳ quặc này. Vì vậy đừng dành nhiều thời gian cho việc đó, đừng lãng phí thời gian của các bạn cho nó. Theo ý kiến của tôi đang không nói nó xấu xa hay đại loại thế. Tôi chỉ nói rằng các bạn sẽ không sống mãi mãi và các bạn không có thời gian để tìm hiểu những người du hành vũ trụ của Crystal Waters. Vâng, và sau đó Ngài nói, vậy thì làm thế nào để các bạn đưa điều này vào thực hành thật sự được? Và Ngài đã nói, các bạn phải nghiên cứu xu hướng chấp trước vào tôi và của tôi. Đó là điều gì đang gây ra cho các bạn rắc rối trong cuộc sống của các bạn. Và tôi sẽ hỏi các bạn, tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Kể từ khi các bạn đã nghiên cứu quyển sách của Seiji Arao, đặc biệt là Yasso, trong nhiều năm, Ngài nói gì về tôi và của tôi? Ngài nói có hai phiên bản. Vâng, có hai phiên bản. Đầu tiên, họ nói đó là gốc rễ của mọi tội lỗi. Liệu việc chấp trước những thứ đó có bản chất riêng của chúng không? Có. Và sau đó nó nói đến một sự nâng niu bản thân. Tốt, tuyệt lắm, nâng niu bản thân. Vì vậy, nâng niu bản thân, ích kỷ, không phải là bản ngã. Nhưng chúng có liên quan. Việc tin rằng các bạn có, việc tin rằng các bạn đang không đến từ cách các bạn đối xử với những người khác sẽ tự động dẫn dắt các bạn đến việc chăm sóc cho bản thân nhiều hơn. Và cả hai đều là bi kịch, cả hai đều là thảm họa. Và sau đó là xu hướng tập trung vào ý tưởng rằng tôi và của tôi đến từ phía của riêng chúng là Chitta, thưởng $100 là Chitta. Quan điểm về sự hủy diệt. Quan điểm về sự hủy diệt đó. Tại sao nó được gọi là quan điểm về sự hủy diệt? Bởi vì nó sẽ gây ra tất cả các vấn đề. Đúng, đó là liên kết đầu tiên của bánh xe luân hồi. Họ nói một anh chàng với cây gậy, một sự hiểu nhầm. Nhưng nó không phải. Nó chính xác là sự hiểu nhầm chỉ về tôi và cái của tôi. Đó không phải là sự hiểu nhầm chung chung. Nó không phải là Maripa, nó là Chitta. Sự hiểu nhầm về bản chất của tôi và của tôi
Michael và những thứ của Michael và những người bạn của Michael và người bạn đời của Michael và chúng tôi đã có một bức ảnh của người phụ nữ này về sự hiểu nhầm về tôi là cô gái và sau đó của tôi là quyển sách, bởi vì tài sản yêu thích của tôi là những quyển sách. Sau đó đã có một phần ở đây được gọi là Tawatela Apa. Đây là một phần thú vị. Phần này, chúng ta đã đi đến một phần trong chương thứ 18, nơi Ngài đã nói về lý thuyết là đủ. Ứng dụng thực tiễn là gì? Điều này liên hệ như thế nào đến dòng chảy của cả cuộc đời các bạn? Điều này liên hệ như thế nào đến dòng chảy của cả cuộc đời các bạn? Tôi hiểu rằng việc suy nghĩ về tôi và của tôi là gốc rễ của bánh xe luân hồi. Nhưng nó quay như thế nào? Nó làm cho bánh xe luân hồi quay như thế nào? 5 bước. Chúng tôi gọi chúng là 5 bước của Đức Di Lặc. 5 bước này đã ở trong các khóa học ACI. Ngài Nagarjuna đưa chúng lên đây. Điều mà rất dễ chịu, một ai đó đã nói với tôi rằng họ đã đi đến để nghe các bài giảng vì họ đã không hiểu những gì tôi đã dạy khi tôi dạy nó. Họ đã bị phân tâm và bắt đầu làm một điều gì đó khác trong cuộc sống của họ. Họ đã đi đến để nghe các bài giảng bởi các vị Lạt Ma cao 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 cao. Và sau đó họ đột nhiên bị sốc khi các vị Lạt Ma cao đã dạy chính xác những gì ACI đã dạy. Và sau đó họ vô cùng hạnh phúc rằng họ có thể hiểu cái quái gì đang diễn ra bởi vì không ai khác trong khán giả hiểu. Tại sao tôi lại đang nói về điều đó? Có một sự nhất quán trong dòng truyền thừa này. Có một tính nhất quán cao. Nếu các bạn học những bài giảng từ bất kỳ người thầy nào mà được đào tạo bài bản ở những nơi khác nhau trên thế giới, hoặc những người thầy có quốc tịch khác nhau, họ sẽ đang dạy điều tương tự. Bởi vì Ngài Nagarjuna đang nói về điều gì? 5 bước của Đức Di Lặc. 100 năm trước, khi Đức Di Lặc nói về nó, đó là một ngụ ý thú vị. Ai sẽ nói cho tôi về 5 bước của Đức Di Lặc? Hãy cùng nhau nói về chúng. Và tôi thực sự đã cắt 5 bước này ra từ khóa học ACI. Số 1. Chúng ta đến kiếp sống này với những hạt giống để nhìn thấy mọi thứ theo một cách sai lầm. Chúng ta đến kiếp sống này với điều đó. Các bạn luôn có thể nói rằng nó không phải là lỗi của tôi và các bạn đúng, đó là lỗi của Joe. Chúng ta đến kiếp sống này với khuynh hướng nhìn thấy hai điều sai lầm. Tôi và của tôi, thật thú vị. Chúng ta đến kiếp sống này với khuynh hướng hiểu nhầm Michael và những thứ của Michael. Sau đó, sau đó những hạt giống nở ra và tôi chủ động hiểu nhầm tôi và của tôi. Vậy tôi bước vào kiếp sống này theo cách đôi khi các bạn có thể dạy 5 bước như 7 bước, phụ thuộc vào cách các bạn dạy nó. Các bạn đã đến. Tôi chỉ yêu thích điều này bởi vì đó không phải lỗi của các bạn. Các bạn được sinh ra đã bị vặn vẹo, vì vậy đừng lo lắng. Các bạn đã đến kiếp sống này với thói quen nhìn mọi thứ theo cách sai lầm. Và sau đó các bạn đã nhìn thấy mọi thứ theo cách sai lầm. Yeah! Và do đó, đây là Đức Di Lặc. Rồi khi những hạt giống đó nở ra, các bạn đã hiểu nhầm hai điều về cuộc sống của các bạn. Đức Di Lặc đã nói gì? Những thứ mà các bạn thích và những thứ mà các bạn không thích. Vì vậy Đức Di Lặc đi theo cách đó. Ngài nói, do những hạt giống về sự hiểu nhầm tôi và của tôi, các bạn bắt đầu hiểu nhầm tại sao các bạn có tiền và tại sao các bạn bị la mắng bởi người bạn đời của các bạn. Các bạn hiểu nhầm những thứ các bạn thích và các bạn hiểu nhầm những thứ các bạn không thích. Và có vẻ như chúng đang đến theo hướng này. Sau đó các bạn trở nên phòng vệ. Các bạn muốn bảo vệ những thứ mà là của các bạn. Các bạn muốn hủy hoại những thứ khiến các bạn khó chịu. Các bạn muốn có được nhiều hơn những thứ mà các bạn thích. Và vì thế các bạn tạo nghiệp. Các bạn phạm nghiệp, vâng. Và rồi những nghiệp đó gieo những hạt giống mà các bạn có thể đi vào kiếp sống tiếp theo của các bạn. Và sau đó nó trở thành một vòng tròn.
Vì vậy các bạn có thể nói 5 bước, các bạn có thể nói 7 bước. Nhưng thật thú vị rằng ngài Nagarjuna đã mô tả các bước tương tự mà chưa được mô tả trong kinh điển. Bởi vì nó là như vậy. Và mọi người đều có thể hiểu được điều đó. Nó được gọi là, tôi nghĩ ai đó nên viết một quyển sách về điều đó. Đó là nhìn nhận mọi thứ theo một cách sai lầm. Điều đó kích hoạt sự hiểu nhầm, hoặc thích hoặc không thích. Đó là một cách sai lầm trong việc nhìn nhận mọi thứ. Nó được gọi là, nó không phải là sự vô minh. Nó kích hoạt sự vô minh. Thật kỳ lạ. Nó chỉ là nhìn vào mọi thứ theo một cách sai lầm. Nhưng tôi đã có một bức ảnh hoàn hảo cho các bạn. Ta-da! Nó như thế này. Các bạn biết đấy. Nhìn nhận mọi thứ theo một cách sai lầm. Một điều gì đó tốt đẹp xảy ra trong cuộc sống của các bạn và các bạn nhìn vào nó theo một cách sai lầm. Và các bạn nghĩ nó đã đến từ một nơi sai lầm và rồi các bạn tranh đấu vì nó. Tranh đấu cho con cái của các bạn, tranh đấu cho đất nước của các bạn. Và đó là vì các bạn không thấy nó theo một cách đúng đắn. Xin lỗi vì đã đối xử tệ với con chó. Vậy thì, một lần nữa, tại điểm này trong văn bản, Ngài Nagarjuna, Ajahn Nagarjuna đã nhắc nhở chúng ta phải đối phó với những nguyên nhân. Những nguyên nhân và không phải những kết quả. Đây là bức ảnh. Và điều này xảy ra, như tôi nói, nó đến từ một câu chuyện có thật. Đêm này qua đêm khác, tôi dẫm vào một vũng nước lạnh trong nhà bếp. Chỉ là tôi đã quá lười để nhìn bên dưới bồn rửa. Mỗi ngày, mỗi đêm, tôi đã nói tôi không muốn Veronica dẫm vào vũng nước này. Tôi đã quỳ xuống và lau nó và quay trở lại giường. Và sau đó nó sẽ lại ở đó vào đêm hôm sau. Và tôi muốn nói ai đó nên thực sự nhìn bên dưới bồn rửa. Các bạn biết cảm giác đó không? Ai đó nên nhìn bên dưới bồn rửa. Thật đúng là lười biếng. Lười biếng, hoàn toàn lười biếng. Và nếu các bạn cứ lười biếng về việc tất cả những rắc rối của các bạn đến từ đâu, chúng sẽ chỉ tiếp tục đến. Các bạn phải tìm nguồn gốc. Thực ra tôi đã khắc phục nó như thế nào, Yasso? Hãy đoán đi. Nhìn bên dưới. Tôi đã mời Daniel qua để nhìn bên dưới bồn rửa. Này Daniel, có muốn đến ăn pizza không? Dạ có. Bạn có thể nhìn bên dưới bồn rửa không? Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra ở đó. Đó vẫn là sự lười biếng đúng không? Tôi không biết nữa. Làm sao để chúng ta xong đúng giờ? Để tôi xem nơi chúng ta nên đi đến. Một điều cuối cùng. Vậy chúng ta sẽ dừng nửa đầu của phần ôn tập. Ai đó nói, xem này, nếu mọi thứ không có một tự tính, tại sao Đức Phật đã nói chúng có? Tại sao trong giai đoạn đầu của sự nghiệp giảng pháp của Ngài, các bạn có thể nghĩ về sự nghiệp giảng pháp của Đức Phật, đại khái các bạn có thể nghĩ nó như 3 giai đoạn 20 năm. Ngài đã giảng dạy cho đến khi Ngài khoảng 81 tuổi hay gì đó. Các bạn có thể nghĩ về chúng như thời kỳ 16,5 năm. Trong giai đoạn đầu tiên của sự giảng dạy của Ngài về vi diệu pháp, Ngài chỉ nói đây là các loại màu sắc, đây là loại nhận thức. Ngài đã không quan trọng hóa vấn đề liệu màu xanh lá cây đã có ở đó không, hoặc liệu nó đã đang đến từ tôi không. Ngài đã không nói về nó. Ngài đã mô tả rất nhiều đối tượng thực tế như 18 Dhatu, 12 Ajadanas, 5 Skandhas, cấu thành nên thế giới, các loại nghiệp khác nhau. Ngài không quan tâm liệu chúng đã đang đến từ các bạn hay tôi. Sau đó, trong giai đoạn thứ hai của sự nghiệp của mình, Ngài đã nói không có gì đến từ các bạn hay tôi. Rồi trong giai đoạn thứ ba của sự nghiệp của mình, Ngài đã nói thì có lẽ một số thứ thì đến từ. Sau đó có một sự tranh luận bên trong của Ngài Nagarjuna về việc tại sao Đức Phật, bởi vì anh chàng còn lại công kích Ngài Nagarjuna. Anh ấy nói Đức Phật không bao giờ nói bất cứ điều gì về không có tự tính trong 20 năm. Cái gì? Ngài đã quên hay sao? Tại sao đột nhiên Ngài lại đang nói về điều này? Và rồi Ngài Nagarjuna nói, đó là tại sao Đức Phật đã không đề cập đến không có tự tính? Họ đã chưa sẵn sàng. Họ đã chưa sẵn sàng. Các học viên vẫn chưa sẵn sàng. Ngài đã phải làm cho họ sẵn sàng. Đó là tất cả. Sau đó, chủ đề lớn nào đi từ thực tế đó? Nghệ thuật giảng giải.
Đúng rồi, trang nghẹt, nghệ thuật giảng giải. Tại sao Đức Phật không đề cập đến những điều nhất định vào những giai đoạn nhất định của cuộc đời Ngài? Và tại sao Ngài thậm chí còn tuyên bố sai mọi thứ vào những giai đoạn nhất định trong cuộc đời của Ngài? Tuyệt vời không? Ý tưởng sâu xa hơn ở đó là gì? Nếu các bạn nhìn thấy một người thầy đôi khi mâu thuẫn với chính họ, nó đang đến từ đâu? Điều đó đang đến từ đâu? Yeah, tôi luôn nói nếu các bạn thích bài giảng của tôi, nó đang đến từ tôi. Không, nếu các bạn không thích bài giảng của tôi, nó đang đến từ các bạn. Nếu các bạn thích nó đang đến từ tôi. Chúng ta sẽ tiếp tục phần ôn tập ở lớp tiếp theo. Làm khá tốt, tôi nghĩ vậy. Yeah.